Come inside my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit faster. Bay 22 tiếng liền tù tì không chợp mắt, đi bộ gần 8 cây số và cũng như kéo 40 cân hành lý leo lên 3 tầng nhà. Không đùa đâu, đây chính là hành trình chào Phần Lan của mình. Nếu mà là các bạn thì các bạn sẽ muốn làm gì ngay đầu tiên? Chắc chắn là muốn nhảy lên giường và đánh một giấc thật ngon đúng không? Và vâng, đó cũng chính là điều mà mình muốn làm ngay bây giờ sau khi quay hết intro này. Nhưng đó là với trường hợp mình có giường. Chào các bạn, mình là Dương, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hiện tại nhà mới của mình đang trống trơn, không có điện, không có wifi, không có nội thất. Nó trống trơn hoàn toàn luôn. Thực ra là mình cũng đã chuẩn bị sẵn tâm lý về cái việc này rồi. Nhưng mà thật sự khi mà các bạn kéo vali lên đến nơi và mở cửa ra nhìn nhà trống ngoác và các bạn phải ngồi trên sàn thì thật sự là nó cũng khá là đi. Nếu mà bạn nào đã từng trải qua cái cảm giác lạc lõng này, lạc trôi ở một đất nước mới và nhà mình cũng trống không như vậy thì hãy comment bên dưới để cho mình biết rằng mình không một mình. Còn bây giờ như tiêu đề đã spoil thì đây chính là vlog nhật ký sống sót tuần đầu tiên ở Phần Lan của mình, với một cái danh sách dài như sớ táo quần những việc cần làm để ổn định cũng như hòa nhập vào cuộc sống nơi đây. Chính vì vậy là mình sẽ đem các bạn theo luôn trong tuần đầu tiên này nhé. Let's go! Việc đầu tiên tối quan trọng mà các bạn cần làm ấy sau khi mà đến Phần Lan, nếu các bạn đi du học Phần Lan thì đó là đến cái trường mà các bạn học để có thể làm thủ tục nhập học. Với mình thì hiện tại mình đang ở Turku University of Applied Science để mình có thể nhập học và cũng như là tiếp tới đây thì mình sẽ sinh sống ở thành phố Turku. Từ nhà mình đến trường chắc khoảng mất 3 cây. Bình thường 3 cây thì nó sẽ đâu đó vẫn là tính là trung tâm vì bên này đi bộ khá là nhiều. Thế nên là mình đi chỉ có một chuyến bus và đến đây thôi. Hôm nay thì vì mình chưa nhập học nên chưa có thẻ sinh viên, chính vì vậy là đi bus khá là đắt cả đi cả về. Chắc sẽ mất tầm khoảng 7 đồng là 210.000. Và nếu mà ví dụ bạn nào mà chưa có thẻ sinh viên ý, thì cái thẻ bus cái thẻ bus này các bạn sẽ chỉ đi được trong 2 tiếng thôi. Đó, thế nên là khi mà đi về thì mình sẽ phải mua thẻ khác. Thật là rất là tốn tiền, thế nên bây giờ mình sẽ đưa các bạn vào để đi nhập học với mình nhá. Let's go! Mình đã vào trường rồi nhưng mà mình đánh giá khá cao cái bản thân của mình. Thực ra là bọn mình đã được nhận mail từ trường hướng dẫn là khi mà đến nhập học thì các bạn sẽ phải đến cái khu vực nào. Nhưng mà mình đánh giá quá cao cái khả năng mà tìm đường của mình ấy, cái campus này nó quá to, chính vì vậy là mình lại lạc rồi các bạn ạ. Mình đang đi tìm cái chỗ quầy thông tin của sinh viên để mình có thể là hỏi cái bản đồ và cũng như là được hướng dẫn về cái việc là đi lên phòng cái student office để có thể nhập học. Mình nghĩ là cái kiếp nạn của mình chưa kết thúc bởi vì là mình tìm ra student office rồi nhưng mà ở trên bảng họ đề là 11:30 trưa họ mới làm việc và bây giờ mới là 9 giờ sáng ấy các bạn. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Thực tế là trong mail ghi là nhà trường sẽ làm việc bắt đầu từ 8 giờ nên mình cứ nghĩ là 9 giờ mình đến đã là muộn rồi các bạn. Nhưng không, ở bên này 11:30 student office mới mở cửa và mở cửa từ 11:30 đến 2:30 chiều thôi. Và thật sự là cái điều này là cũng khá là bất ngờ đối với mình đấy, họ làm khá là muộn. Chính vì vậy là thôi mình nghĩ là bây giờ mình sẽ đứng đây và mình chờ thôi. Mình có nhập học muộn so với các bạn và mình bỏ qua cái phần orientation tuần đầu tiên. Chính vì vậy là mình được nhận một cái instruction này cho những cái sinh viên mà nhập học muộn. Và trên này nó ghi rất là rõ ràng đầy đủ luôn đấy các bạn. Sau khi đăng ký nhập học ở trường thì bọn mình có đi ăn trưa
Và do ăn trưa thì thật sự ở trong trường nếu các bạn không có thẻ sinh viên thì thật sự nó rất là đắt ý. Nó phải đâu đó mình xem rồi, một suất ăn trưa của trường mà tận 9 đồng. Chính vì vậy là mình đã đi ra ngoài và ăn trưa ở ngoài. Mình đã đi cái market, nhưng mà thực sự là đồ ăn ở bên này không có hợp với mình lắm. Cho đến thời điểm hiện tại những thứ mà mình ăn thì mình đều cảm thấy là chưa thật sự là ngon miệng. Hoặc có thể là do mình vẫn đang bị jet lag nên là nó khá là khác. Sau khi mà đăng ký nhập học xong thì cái việc thứ hai mà mình nghĩ là tối quan trọng là mình phải làm, đó là mình phải đi lên DVV, tức là cái sở di trú và cảnh sát ạ. Mình sẽ để cái tên ở đây vì mình không thể nhớ nổi cái tên, nó rất là dài. Nhưng mà đại khái nó viết tắt là DVV và mình phải đi lên đấy để trình diện. Nếu mà khi đi lên đấy thì mình đã book lịch trước rồi. Nếu mà bạn nào chưa book lịch trước thì cũng không sao đâu. Tại vì thực ra các bạn có thể lên đấy để lấy số, nhưng mỗi đội chờ nó hơi lâu thôi. Tại vì mỗi một lần vào thì họ xử lý cũng rất là chậm. Chính vì vậy là bây giờ mình đang đi bộ trên đường đi ra đấy rồi. Thế nên là mình sẽ dẫn các bạn đi nha. Let's go. Mình vừa ở DVV về và cái chỗ DVV này thì nếu mà các bạn muốn đến lấy DVV ấy, thì các bạn trước hết là phải đặt lịch online ở trên gọi là website của họ, và các bạn phải điền một cái form gọi là cái form municipality chứ mình thật sự là mình không biết dịch tiếng Việt của nó là cái form gì. Thì nó sẽ là đăng ký, khi các bạn điền cái form đó thì các bạn sẽ đăng ký luôn cái địa chỉ mà các bạn có ở Phần Lan, kiểu nhà các bạn thuê ở đây á, thì các bạn phải điền cái địa chỉ vào. Xong đấy thì lên đây để lấy cái giấy xác nhận và trình diện. Thì khi có giấy xác nhận đấy rồi thì các bạn mới có thể là các bạn đi mở thẻ ngân hàng, đi làm tất cả mọi cái thứ khác, ví dụ đi xin việc hay là những cái thứ liên quan đến cuộc sống hàng ngày. Vì vậy nên cái việc lên DVV và làm tất cả mọi thứ trước rất là quan trọng. Sau một hồi mà đi gọi là dạo ngắm phố phường, dạo quanh thị trường ấy, mình đi xung quanh cái khu trung tâm này, cái khu Cao Bảo Tàu, khu trung tâm của Turku, thì trời bắt đầu sầm mưa ấy các bạn. Mình nghĩ khả năng sầm mưa như thế này thì bọn mình sẽ phải tranh thủ đi ăn tối nhanh thôi, bởi vì ở nhà chưa có điện. Mình sẽ đi ở trong S-Market này để mình có thể mua đồ ăn mà mình có thể ăn luôn ở trong này luôn, chứ về nhà không có điện thì không làm được cái trò trống gì các bạn ạ. Morning mọi người, hôm nay là ngày thứ 3 mà mình ở Phần Lan rồi. Thì hôm nay nó thật sự là quá khác so với ngày hôm qua luôn. Ngày hôm qua thì nắng đẹp tuyệt vời, có 23 độ thôi. Nhưng mà hôm nay bùng một cái, trời mưa cả đêm và nó xuống còn 9 độ. Mình sắp ốm rồi các bạn. Hôm nay thì buổi sáng mình dậy khá là muộn, tại vì là nói chung là thời tiết rét quá các bạn. Sáng nay thì bọn mình đã ở nhà đăng ký hợp đồng điện nên là chắc là chiều nay là sẽ có điện thôi. Sau đó thì mình đi ra ngoài vì ngày hôm nay thì mình sẽ lên ngân hàng để mở thẻ ngân hàng. Về thẻ ngân hàng thì thực ra sau khi lựa một vài cái ngân hàng thì bọn mình quyết định là lên Nordea. Tại vì cái này thì nó khá là tiện vì là nó là ngân hàng mà dành cho tiếng Anh. Nó sẽ là có cả tiếng Anh nữa chứ nó không phải là có những ngân hàng ở bên này nó chỉ chuyên tiếng phần thôi nha các bạn. Nên các bạn phải chọn thật kỹ. Thì sau khi mà đi lên làm thẻ ngân hàng thì mình dự kiến là mình sẽ đi cả lên chỗ trạm xe bus, không phải, chỗ công ty xe bus. Chỗ Foley ở Turku thì nó sẽ là Foley, còn ở một số thành phố khác như Helsinki hoặc là Tampere thì là sẽ là một vài cái công ty khác. Mình sẽ để tên ở đây nếu mà các bạn muốn tham khảo. Thì mình sẽ phải lên đó vì mình chưa có thẻ ngân hàng nên mình không thể đăng ký vé bus hàng tháng online được. Thế nên mình phải mang thẻ sinh viên lên trên công ty đó và làm điền đơn offline để mình có thể dùng cái thẻ xe bus đó để đi lên trường. Chứ bây giờ mỗi một chuyến tap thẻ là 3 đồng 15. Cứ tap đi tap lại thì mình tiêu khá là nhiều cho việc đi lại rồi.
Mà hơn nữa là cái việc mà tap thẻ này thì cái vé đấy nó sẽ không phải là vé ngày nhé các bạn nhé. Nó sẽ chỉ được có một lần tap thẻ như vậy, 3 đồng 15, các bạn chỉ có 2 tiếng để đi bus thôi. Mà một tiết học của mình đã hơn 2 tiếng rồi. Thì tức là mình phải tap đi tap lại mấy lần liền. Chính vậy là mình phải nhanh chóng đi lên Folly để có thể là đăng ký vé tháng cho sinh viên. Ok, việc hôm nay khá là nhiều. Xong đó thì mình sẽ phải đi chợ và có thể là đi IKEA hoặc là đi mấy chỗ để mua nội thất nữa, vì nhà mình cũng vẫn trống không à. 2 hôm nay mình vẫn ngủ dưới sàn ấy các bạn. Thật sự đây là lần đầu tiên trong cuộc đời. Bây giờ mình sẽ ăn trưa một chút, hiện tại mình đang ở KFC đó, nên là mình sẽ ăn trưa một chút và mình sẽ dẫn các bạn đi trong ngày hôm nay nha. Let's go. Mình vừa làm xong thẻ Folly rồi, đây là cái thẻ Folly của mình. Thực ra là các bạn có thể hoàn toàn lên trên website của họ để book appointment trước. Nhưng mà book appointment thì họ sẽ cho cái thời gian chờ khá là dài, tầm khoảng 1-2 tuần mới đến cái lịch hẹn đấy. Thế nên là mình không muốn như vậy mà mình muốn nhanh như vậy để mình nhanh có thẻ để mình đi học. Chính vậy mình lên đây xếp hàng. Thực ra xếp hàng thì cũng khá là lâu nha, cũng đâu đó tầm 20-30 phút. Nhưng mà khi mà được đến cái lượt các bạn làm rồi thì chắc chỉ mất tầm khoảng 2 phút thì họ làm rất là nhanh. Bạn nào mà có là sinh viên thì các bạn nên tải những cái app của trường và sau đấy lấy cái QR code của mã sinh viên của các bạn lên thì nó sẽ nhanh hơn, không phải điền form nữa nha. Thế nên là bây giờ mình đã làm xong cái thẻ này rồi. Cái thẻ sinh viên này thì nó sẽ là 40 đồng cho một tháng, tức là 40 đồng cho một tháng và các bạn sẽ phải top up hàng tháng. Sau khi có thẻ ngân hàng thì có thể top up online. Nếu mà chưa có thẻ ngân hàng thì bắt buộc phải quay lại Folly để top up nha. Và xong đấy thì hàng tháng thì mình sẽ đi thoải mái luôn, đi tàu, đi bus, đi tất cả mọi thứ phương tiện công cộng luôn. Bây giờ thì hiện tại mình sẽ đi sang TE cùng với chồng mình, tại vì là anh ấy sẽ phải làm một cái gọi là tái hòa nhập cộng đồng ở Sở Lao động. Thế nên là bây giờ bọn mình sẽ di chuyển sang đấy. Bên này họ đóng cửa rất là sớm nên là khả năng là trước 4 giờ là mình phải có mặt ở đó rồi. Nên bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi nhá. Thì bọn mình đã đi qua TE về xong rồi. Lúc mà vào TE thì mình không có liên quan gì đến cái tái hòa nhập cộng đồng như là chồng mình cả, nên là mình không có vào. Cũng như là trong đấy thì họ không cho quay cho các bạn xem. Mình có passing by một cái trung tâm thương mại và một điều rất là sốc đối với mình rằng là đi vào trung tâm thương mại thì nó sẽ không có nhà vệ sinh công cộng như là các bạn thấy ở Việt Nam đâu. Khi mà đi vào trung tâm thương mại này, các bạn muốn đi vào nhà vệ sinh công cộng ở trong trung tâm thương mại đó thì bạn phải mua một thứ đồ gì đó trong trung tâm thương mại. Và sau đó thì khi mà trên cái bill nó in ra từ khi mà các bạn mua đồ ở trong cái trung tâm thương mại đó nó sẽ có một cái barcode. Và các bạn nhập cái barcode đấy vào cái cửa nhà vệ sinh thì các bạn mới có thể vào được. Oh my god. Wow. Cái điều này là một trong những cái điều mà bọn mình rất là sốc, và bọn mình đã đi 2 cái trung tâm thương mại rồi nó đều như thế. Và không có chỗ đi vệ sinh các bạn ạ. Mình đi vào chỗ hàng second hand thì mình thấy là chỗ này bán cái này rất là rẻ, có 50 xu, 50 cent cho một cái dĩa muỗng là 15.000 tiền Việt thôi. Nên là mình đã lấy một ít muỗng dĩa với cả dao để mình về ăn. Mình đang ở Prisma, một trong những cái siêu thị khá là lớn và phổ biến ở Phần Lan. Nếu mà bạn nào muốn đi chợ với giá rẻ ấy, và có mọi thứ ở trong siêu thị luôn thì Prisma là một trong những cái nơi mà mình highly recommend nha. Tại vì trong này bạn tất cả mọi thứ từ A đến Á, từ Tây sang Đông, nói chung là tất cả mọi thứ các bạn đều có. Thế mà giá lại rất là rẻ và các bạn có thể săn được rất là nhiều những cái deal giảm giá. Bây giờ cũng khá là muộn rồi vì hôm nay bọn mình đi cũng khá là nhiều, nên là sau khi từ nhà ra đây thì cũng bây giờ cũng khá là muộn, nên là bọn mình đi ra đây săn được rất là nhiều deal rẻ. Và buổi tối ngày hôm nay thì bọn mình quyết định là làm mì Ý đơn giản thôi. Thế nên là sau khi nhặt bây giờ mình sẽ đi vào nhặt nguyên liệu và có thể cho các bạn xem nhá.
ở Phần Lan khi mà các bạn cân đồ ấy thì các bạn phải đặt vào đây. Thế xong đấy thì các bạn phải nhớ cái này là 105 nhỉ? 105 thì các bạn ấn vào đây. Đó thì họ sẽ mới ra cái phiếu này, nên là các bạn nhớ nha. Lúc cân thì phải để ý là cái số của cái hoa quả của mình mua là gì thì mới cân được nhá. Hôm nay là ngày thứ tư rồi và mình đang chuẩn bị đi ra ngoài. Thực ra là mấy ngày hôm nay nó đều mưa nên là thật sự thời tiết rét lắm luôn đấy các bạn. Quá là rét luôn. Và hôm nay mình cũng có rất là nhiều dự định phải đi ra ngoài. Vì hôm qua mình vừa mới phát hiện ra là ở Turku mình ở có một ngôi chùa, nên thực ra là mình theo hệ hơi tâm linh một chút. Khi mà chuyển đến nơi ở mới thì mình cũng muốn gọi là chào hỏi, nên là hôm nay buổi sáng mình sẽ đi chùa. Và sau đấy buổi chiều thì vì cũng đã có điện rồi, thế nên là mình sẽ bắt đầu là đi mua các cái nội thất trong nhà. Thế nên là hôm nay mình sẽ đưa các bạn đi nha. Let's go. Tự dưng thời tiết ở đây nó rất là kỳ cục ấy các bạn. Khi mà mình ra khỏi cửa nó mưa rất là to và nó rất là lạnh. Xong bỗng dưng mình đi bus lên đến trung tâm rồi bắt đầu mình mới chuyển tuyến được. Thì lên đến trung tâm thì nó nắng to ấy các bạn. Nên tự dưng bây giờ mình nóng. Nó rất là nóng. Mình đang tạt té vào để mua cà phê trên đường đi. Bởi vì đi ra chỗ đấy cũng ra chỗ chùa Liên Tâm. Nó là Liên Tâm mà nó khá là xa và nó đâu đó cũng mất tầm khoảng 40 phút đi bus từ chỗ nhà mình. Nên là bây giờ mình đang trên đường đi rồi. Mình có đợi ở cửa chùa, tại vì ở cửa chùa họ có đặt luôn cái số liên hệ và bảng bằng tiếng Việt luôn nha các bạn. Nếu mà các bạn đến thì hoàn toàn là các bạn có thể gọi theo cái số ở trên cái cửa. Nhưng hôm nay vì lý do là các thầy có công chuyện đó đi Pháp, nên đâm ra là khi mà mình đến thì không có ai mở cửa. Chính vì vậy là thầy có hẹn mình là thứ bảy hoặc là chủ nhật tuần sau thì quay lại. Ngày đó sẽ là cái ngày mà lễ hội Phật giáo cũng như là lễ Trung Thu, thì hôm đó nó sẽ có sự kiện, nên là mình sẽ quay lại vào ngày hôm đó. Còn hôm nay thì hơi tiếc một chút là mặc dù thôi Phật tại tâm là mình đã đến rồi, nhưng mà hơi tiếc một chút là chưa có thể vào xem được thôi. Thế nên là mình sẽ chủ nhật tuần sau mình sẽ dẫn các bạn đi quay lại nha. Mình đang ở chỗ Power. Nó là cái trung tâm điện tử, nó giống như kiểu điện máy xanh của Việt Nam mình ý. Từ A đến Z là đều có hết, nên là hôm nay bọn mình đi ra đây cho nó tiện. Mà vào trong này mình hơi bị bất ngờ là hôm nay là hình như là cái ngày sale khủng cuối mùa hay là sale khủng cuối năm gì đó ấy. Ôi, mình thấy cái siêu thị nó trống hoác luôn các bạn có thể nhìn thấy không? Các cái quầy này bị mọi người vét hết sạch rồi ấy. Nên là mình cũng đang hơi bất ngờ là không hiểu lý do tại sao bây giờ bọn mình đang phải kiếm nốt đồ. Chắc là phải đi hỏi xem là nó còn hay không còn. Tại vì mình thấy ở đây sale rẻ lắm. Có những đồ sale 70-80% đấy các bạn. Nên là bây giờ mình đang đi hỏi một chút. Thì mình sẽ dẫn các bạn đi xem xung quanh nha. Mặc dù nó cũng không có nhiều đồ lắm nữa rồi.
Sau khi đi một hồi thì mình lượm được một cái deal rất là rẻ. Đó là bọn mình mua được cái bình đun siêu tốc này. Sau đấy thì mình còn mua được cả một cái máy sấy mà discount khoảng tầm chỉ xuống từ 20 mấy đồng xuống còn 10 đồng thôi các bạn ạ. Rất là rẻ. Thực tế là hôm nay không phải họ gọi là sale off season gì đâu hay là cuối năm gì đâu, mà thực tế là cái cửa hàng này họ sắp sửa đóng và di chuyển sang một cái địa điểm mới, họ đóng hẳn luôn ý. Thế nên đâm ra là ở đây hôm nay là ngày cuối cùng mà sale rồi. Chính vì vậy là nó rất là kiểu empty và nó trống không luôn, nó không có cái gì luôn đấy các bạn. Mình có đi mua vì nhà mình có wifi nhưng mà lại thiếu cái cục modem ấy. Thế nên đâm ra bọn mình vừa phải mua và mình cũng săn được cái deal đấy rất là rẻ. Từ 70 mấy đồng mà giảm xuống còn 35 đồng thôi. Rất là rẻ luôn ấy. Thế nên là đâm ra là mình đã mua đủ những cái thứ mình cần cũng khá khá rồi. Và mình sẽ đi xung quanh xem có cái deal gì rẻ nữa không để sắm thêm đồ điện. Mình đang ở IKEA đây rồi và khi vào đến đây thì thực sự là quá đói các bạn ạ. Và bọn mình đã dừng lại nghỉ và ăn. Thực ra thì ở đây bọn mình chỉ ăn nhẹ một chút thôi, thế nên là mình đã mua cái combo xúc xích cả nước. Nếu mà bạn nào mà trong quá trình hết tiền thì mình nghĩ là cũng có thể vào đây ăn, tại vì một cái xúc xích như thế này và một cốc nước ngọt thì nó sẽ rơi vào tầm 1 đồng, tức là 30.000. Đó, thế nên là đâm ra các bạn có thể thoải mái 1 đồng hay 2 đồng gì đó mình không nhớ, nhưng mà tầm khoảng 30.000 đến 60.000. Nếu mà hết tiền thì có thể thử vào đây, hoặc thay vì việc là cứ ăn mì gói mãi thì mình nghĩ ở đây cũng là một cái chỗ khá là hay để các bạn có thể thử. Mình ăn xong thì mình sẽ đi xem để đi mua đồ nội thất. Sau một hồi cân não ở trong IKEA thì thật sự là mình sờ vào cái gì cũng đắt đấy các bạn. Tại vì là ở đây cái kinh phí của mình khá là có hạn. Nên là sau một hồi thì cuối cùng mình cũng đã chọn được là mình sẽ mua thả ngủ trước. Nghĩa là nó sẽ không phải là mình xin lỗi, mình nghĩ là phải gọi là đệm ngủ trước. Và sau đó thì mình sẽ mua giường sau. Tại vì mình thấy là giường ở trong IKEA toàn những 500 đồng với cả 1.000 thôi, rất là đắt đấy các bạn. Theo mình nghĩ là trong cái quá trình mà mình mua đệm ngủ trước thì mình sẽ dùng tạm, xong đó thì mình sẽ đi mua second hand thôi. Và sau khi mà ở đây thì khi mà các bạn đã chọn xong những cái đồ này, ví dụ như các bạn lấy cái bàn, cái ghế này, thì ở trên đó nó sẽ có số cột và số hàng để các bạn có thể xuống tầng 1. Và các bạn sẽ pick một cái thùng mới luôn, và các bạn tự tìm số cột số hàng và tự lấy cái thùng mới đó về. Đó, chứ còn họ sẽ không phải là đóng gói cho các bạn đâu. Các bạn sẽ tự pick cái thùng đó xong ra tính tiền và đi về thôi. Thì mình nghĩ là bây giờ mình sẽ xuống tầng 1. Trời ơi, trong này như một cái mê cung ấy. Thật sự là mình nhìn cái map rồi mà mình cũng không biết là nó ở đâu. Thế nên là bây giờ mình sẽ xuống tầng 1 để đi lấy đệm. Sau đó thì mình sẽ đi tính tiền thôi. Thật sự là mình lạc trong này chắc cũng phải tầm được 40-50 phút rồi ấy. Cả tiếng đồng hồ rồi. Quá là kinh khủng, quá là rộng. Ok, thì mình sẽ đưa các bạn xuống dưới tầng 1 nha. Sau khi bọn mình đi IKEA về thì bọn mình đã có máy giặt. Và bây giờ người chồng Tân Tảo đang lắp máy giặt. Morning mọi người. Mình đang trên đường đi ra bến bus để có thể là đi học đây. Thật sự là cái tuần này đối với mình nó có quá nhiều việc để làm ấy. Thực sự khi mà mình đi lên Nhật học ấy thì mình chỉ biết đúng là cái tài khoản trên website của trường của mình là gì và mail của mình là gì thôi. Chứ mình cũng chưa có một cái hôm nào thật sự là có thời gian để nghiên cứu kỹ xem là trên website của trường nó như thế nào và thời khóa biểu như thế nào. Thì mình có được nhận được email của cô giáo là hôm nay mình sẽ có lớp. Thế nên hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đi học cùng mình nhá. Let's go. Ôi, cái bus đi học của mình cái kia. Mình không biết
cái bớt của mình. Mình đã học xong một tiết rồi, nhưng mà cái tiết thứ hai của mình cách tiết 1 chỉ có 15 phút thôi các bạn, mà mình chạy từ cái tòa này sang một tòa khác hẳn hoàn toàn luôn, nó xa ơi là xa. Nên bây giờ mình phải nhanh chóng chạy sang tòa bên kia để đi học tiếp tiết thứ hai. Thực sự bây giờ 12 giờ trưa rồi nhưng mà nó không có thời gian để ăn trưa luôn ý. Thế nên là mình nghĩ là mình sẽ tranh thủ đi sang học bên cái lớp kia xong thì bắt đầu mình đi ăn trưa. Ok, thì mình sẽ dẫn các bạn đi tiếp nha. Mình đã học xong 2 tiết rồi và giữa 2 tiết không hề có thời gian ăn trưa. Chính vì vậy là bây giờ mình mới bắt đầu ăn trưa. Thực ra là mình nghĩ ăn trưa ở trong căng tin của trường cho nó rẻ ấy các bạn, nhưng mà căng tin của trường chỉ mở đến 1:30 thôi. Và thực sự mình chỉ biết một cái căng tin đấy thôi, mình chưa có đi tham quan trường nên mình chưa biết những cái căng tin khác. Thế là mình phải đi ra cái cây market gần đó để ăn. Trên đường đi học về vô tình mình tự dưng lại đi qua một cái chợ của người Việt Nam. Cái chợ này không biết là các bạn ở Turku các bạn có biết không? Tên chị ý là Nua Mi Đào. Nó ngay ở trên chỗ gần trường mình, trên đường trường mình đi về luôn. Ở trong này thì có khá đầy đủ tất cả mọi thứ. Nước mắm, mắm tôm đều có hết các bạn ạ. Nên là mình đang tạt té vào đây đi mua đồ Việt Nam. Morning mọi người. Nhanh thật sự ấy, mới đây thôi mà đã đến cuối tuần rồi. Thật sự là mình cũng đã hy vọng hôm nay là một cái ngày cuối tuần mà mình có thể chill một chút, mình có thể ngủ muộn đến 11 giờ một chút. Nhưng mà thật sự thì sự thật không phải như thế các bạn ạ. Ngày hôm qua khi mà mình đi học ấy, thì sau khi mà đăng nhập vào tất cả các cái tài khoản của trường cũng như là vào các app của trường, thì mình phát hiện ra là ngoài việc nhập học muộn một tuần thì cái việc thời khóa biểu của mình nó cũng đã bắt đầu vào trong cái tuần đấy luôn. Và mình bỏ lỡ đâu đó khoảng tầm 7 tiết học đầu tiên của tất cả các môn. Và bây giờ khi mà mình vào trên cái hệ thống của trường ấy, thì nó có tất cả những cái bài tập mà hiện tại mình chưa có học, các cái tiết giảng cũ và bài tập về nhà. Và có một điều khủng khiếp hơn, đó chính là một trong những môn của mình thì nó đã có assignment đầu tiên, tức là một bài presentation rồi. Và mình đã bỏ lỡ luôn. Thế nên là sau khi mà mình đã liên lạc với cả giáo viên của chủ nhiệm khoa thì cô cũng có nói với mình là mình hoàn toàn có thể là làm bù những cái bài đó, bắt buộc vẫn phải làm bù, chỉ là đơn giản là cái thời gian nộp của mình thì họ sẽ không tính là nộp chậm nữa thôi. Bởi vì nếu mà mình không nộp thì nó có thể ảnh hưởng đến cái việc học của mình, điểm chắc của mình trong môn học này đó. Thế nên là hôm nay mình đã xách cặp sách ra, mặc dù không phải là một ngày đi học nhưng mà xách cặp sách ra và lên thư viện ở Turku. Thì thực ra mình có thể chọn thư viện của trường, nhưng mà vì mình ngủ dậy muộn ấy, nên là thư viện của trường nó sẽ đóng cửa sớm hơn so với cả thư viện ở trung tâm. Thư viện trung tâm sẽ đóng cửa lúc 8 giờ tối. Thế nên là mình sẽ xách lab để lên đây chuẩn bị đi học. Và một điều kinh dị mà khi mà mình bước vào thư viện thì ngoài cái việc là thư viện rất là rộng ra, thì ở đây mọi người tất cả đều đang lên thư viện để học các bạn, nó full kín chỗ luôn.
không có một cái chỗ nào để cho mình có thể ngồi được. Và bây giờ mình đang ngồi ở ngoài trời đây, chắc nhưng mà hơi lạnh nên là mình nghĩ là mình sẽ chen chúc vào bên trong để kiếm một cái chỗ mà nó có ổ sạc cũng như là có thể ngồi lâu hơn để có thể học ở trong đấy. Nên là mình sẽ đưa các bạn đi xem ở trong thư viện nha. Many unbearable hours later. Trên đường đi từ thư viện về trung tâm để bắt xe buýt đi về ấy, bọn mình có đi qua một cái chỗ gọi là bán đồ nội thất ấy, trang trí nhà cửa ấy, nó rất là xinh luôn, nhìn cái gì cũng yêu, nhìn cái gì cũng muốn mua ấy các bạn. Nhưng mà cho đến khi sờ đến cái giá thì thật sự là hết hồn. Cái giá ở đây đắt khét, đắt gọi là kinh khủng khiếp luôn, nhưng mặc dù đắt rất là xinh. Mình sẽ quay cho các bạn xem, trời ơi. Nhưng mà một cái hộp nhựa ấy, hộp nhựa để đồ ăn ấy các bạn, nó rất là cute. Đây mình cho các bạn xem như này. Nhưng mà các bạn đoán xem bao nhiêu tiền? 7 đồng 38. 7 đồng 38, vị chi là vào 240 một cái hộp. Chỉ là cái hộp nhựa để đồ ăn. Thật là quá xinh, quá yêu. Nhưng mà cái giá thì không xinh tí nào, cái giá thì không yêu tí nào. Trời ơi, nhưng mà thật sự mình nhìn thấy ở đây rất là xinh. Nè các bạn, yêu quá. Thôi mình sẽ xem một tí rồi đi ra thôi. Chứ mua ở đây thì cháy túi. Cốc này đẹp ấy. Ui, những cái cốc kiểu em muốn luôn ý. 5 đồng 29. Mua nhá, coi nhá, 150.000. Cuối cùng mình đi một vòng quanh cái chỗ đấy thì mình cuối cùng phát hiện ra có cái thứ hợp với mình, đó là móc quần áo ấy các bạn. Cuối cùng mình đã mua móc quần áo. Và sau khi mà mua móc quần áo ấy, mình có nói chuyện với cả cái chị nhân viên ở đấy thì mình phát hiện ra là cái cửa hàng đấy họ đang tuyển nhân viên luôn. Thế là mình phải tấp ngay vào trong quán cà phê để có thể apply. Tại vì là bây giờ đang là cái ngày cuối cùng rồi, ngày cuối cùng hôm nay chính là cái ngày mà họ sẽ tuyển. Thế nên là mình sẽ phải dừng lại để mình đi vào quán cà phê để mình ngồi để mình có thể apply luôn. Nếu không thì mình mất cơ hội lát part time job. Vậy là hành trình 6 ngày hòa nhập vào cuộc sống ở Phần Lan của mình đã đi được 80-90% rồi. Chỉ có riêng cái tài khoản ngân hàng là hiện tại chưa có thôi. Tuy nhiên thì mình cũng đã đặt lịch với Nordea vào cuối tháng này rồi. Nếu bạn nào mà sắp sửa sang Phần Lan thì hãy chuẩn bị tâm lý là sẽ có một checklist khá là dài để cho các bạn chuẩn bị. Tuy nhiên cũng đừng lo lắng bởi vì là mọi thứ đều có thể giải quyết một cách rất là từ tốn thôi. Và giống như trước đây, mình rất vui vì lại có cơ hội để chia sẻ một hành trình mới ở một đất nước mang tên Phần Lan cho các bạn. Đây sẽ là vlog đầu tiên cho playlist
Phần Lan 101 mẹo và du học của mình. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video này. Hãy nhớ bấm like và đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo nhé. Còn bây giờ tạm biệt và hẹn gặp lại.